Để bạn có thể tự mình chế tạo được một chiếc flycam thì không hề khó một chút nào, chỉ cần một chút khéo tay mà thôi. Bên cạnh đó bạn cũng cần phải chuẩn bị các món đồ cần thiết trước khi chế, ví dụ như là máy hàn này hoặc là các phụ kiện hàn này. Ngoài ra, những đồ không thể thiếu đó chính là bộ kit đầy đủ, dây điện, động cơ, bộ mạch cân bằng và đặc biệt là TX và RX anh em ạ. Quên mất, anh em còn phải chuẩn bị thêm pin và một chút kiến thức về chế tạo flycam nữa. Trước khi chế tạo một chiếc flycam thì chúng ta cũng nên dự trù cái mức kinh phí của mình để biết rằng mua cái linh kiện phụ kiện như thế nào cho phù hợp. Khi chế tạo một chiếc flycam thì quan trọng nhất là cái việc lựa chọn mạch cân bằng. Mạch cân bằng thì nó có khá nhiều loại, nhưng tổng quan lại thì nó sẽ có loại là có GPS và không có GPS. Bạn muốn chế một chiếc flycam cho mục đích gì thì chúng ta có thể lựa chọn cái mạch có GPS hay không một cách dễ dàng thôi, nếu như đã có mục đích cụ thể. Và tất nhiên là bạn cũng tìm hiểu giá của mỗi loại trước khi chúng ta mua, và cái loại mạch đó có được chia sẻ rộng rãi, nhiều người dùng hay không, có nhiều tài liệu hay không. Tại vì có những anh em nào mới chế tạo thì tất nhiên cái việc lập trình hoặc là setup của nó là vô cùng khó khăn, thì chúng ta phải tham khảo những người đi trước để biết được những điều đó. Và để dễ dàng hơn thì anh em cũng có thể là đăng ký theo dõi kênh và đặt những câu hỏi bên dưới video thì chúng tôi sẽ giải đáp. Đối với TX và RX thì khi anh em lựa chọn thì đầu tiên để ý đến mức giá bán của nó. Ngoài ra hãy để ý đến cái khả năng kết nối này, những cái tính năng của nó, và bên cạnh đó là lựa chọn đúng nhu cầu để có thể là quyết định mua cho mình một loại phù hợp nhất. Sau khi đã lựa chọn xong hai thiết bị phía trên rồi thì tiếp theo chúng ta sẽ tìm cái bộ kit của con flycam mà chúng ta chuẩn bị chế tạo. Về kit flycam thì có các loại này 4 cánh này, 6 cánh này, gọi là quadcopter hoặc là HESA đấy, hoặc là loại 3 cánh, 2 cánh thì đều có cả. Thì tùy theo cái sở thích của anh em và chúng ta định chế tạo loại nào thì chúng ta sẽ mua một bộ kit phù hợp nhá. Kit này thì cũng có rất nhiều loại với rất nhiều những cái chất liệu khác nhau, thì hãy cân chỉnh theo mức giá và ước lượng cái bộ kit đó làm bằng chất liệu gì để xem là có phù hợp với cái nhu cầu chúng ta không này. Những cái động cơ rồi những cái mạch, tất cả mọi thứ khi lắp đặt lên thì chúng ta phải tưởng tượng trong đầu xem là nó đã phù hợp hay chưa để chúng ta có thể quyết định mua một cái kit nó phù hợp nhất. Kit này đối với những anh em nào mới chơi thì tôi khuyên rằng là nên mua những cái bộ kit có giá từ khoảng 450.000 đến khoảng độ 1,5 triệu đổ lại thôi. Thì những kit đó chất lượng hoặc là những cái thiết kế của nó chưa thực sự là đỉnh cao, nhưng chúng ta luyện tập thì nên sử dụng những cái bộ kit đó. Khi quen rồi muốn làm một chiếc thực sự hoành tráng thì hãy dùng những cái kit khủng hẳn nhá. Món đồ tiếp theo mà chúng ta cần chuẩn bị đó chính là động cơ cho chiếc flycam của bạn. Nghe cái động cơ, nhiều anh em nào chưa chế tạo bao giờ thì nghe có vẻ nó không quan trọng lắm vì dùng động cơ nào cũng được, nhưng hoàn toàn không phải nhá. Động cơ nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến khả năng bay của một chiếc flycam mà chúng ta chế tạo. Bạn cần phải để ý đến kích thước của nó này, tốc độ vòng quay và cái cánh quạt nào lắp lên cái động cơ đó là phù hợp nhất. Và cái động cơ đó đương nhiên là phải phù hợp với cái kit mà bạn mua rồi. Kit bé quá hoặc to quá thì cái động cơ nó không đúng kích cỡ thì cũng sẽ làm cho cái flycam không thể bay được đâu. Nói chung là tốc độ vòng quay này, rồi cái kích thước phù hợp với kit hay không, và cái lực đẩy, lực nâng của nó nhào, nói chung là tất cả những cái thông số về động cơ như thế nào thì bạn cần phải tìm hiểu trước, sau đó mới lựa chọn những cái kit hay mạch điện phù hợp. Còn nếu chúng ta đã lựa chọn kit hoặc là những cái mạch điện phù hợp như tôi đã nói ở trên rồi thì bây giờ dùng những cái thông số đó để lựa chọn một cái động cơ phù hợp cho mình. Tiếp theo là viên pin trên flycam. Đối với viên pin này thì đương nhiên là cái dung lượng càng cao và trọng lượng càng nhỏ thì sẽ đưa ra cái hiệu suất tốt nhất rồi. Nhưng mà không dễ ăn như thế đâu anh em ạ. Pin dung lượng cao thì thường trọng lượng và kích thước của nó khá lớn. Chính vì thế khi chúng ta dùng cái kit như thế nào và lực nâng, lực đẩy như nào thì chúng ta hãy căn ra một viên pin phù hợp với tất cả những điều đó để cho máy có thể hoạt động tốt nhất. Pin thì chúng ta cũng chỉ cần để ý đến dòng xả của nó thôi, 2S, 3S, 4S gì đó, nó có phù hợp với cái mạch điện, cái đầu ra đầu vào của mạch không là xong, cũng rất đơn giản thôi. Và đương nhiên là nên lựa chọn mua pin ở những cái nhà cung cấp nó uy tín. Nếu như bạn muốn biết là mua ở đâu thì có thể comment xuống dưới này, tôi sẽ chỉ cho mua giá rẻ thôi. Và cuối cùng, đối với những anh em nào đã từng là làm những cái mạch điện tử là lâu năm rồi muốn chuyển sang chế kit để giải trí một chút thì không cần phải nhắc đến những điều này. Đó chính là những cái máy hàn, những cái phụ kiện hàn rồi tất cả mọi thứ, dây điện các thứ. Thì đối với những anh em mới thì cũng nên mua vừa đủ thôi. Tốt nhất là chúng ta vừa làm vừa mua. Đấy, chế đến đâu thì mua đến đó để tránh hiện tượng là quá lãng phí. Thì đây là cách tốt nhất để chúng ta có thể chế tạo một chiếc flycam cho riêng mình rồi. Còn chi tiết chế tạo flycam như thế nào thì tôi sẽ đăng vào video tiếp theo. Còn bây giờ thì xin chào và chúc anh em một ngày mới vui vẻ nha.